Anh ta có một con nai, nhưng cha anh ta có 5 con. He has one deer, but his father has 5 deer. Cô ấy có một con cừu, nhưng mẹ cô ấy có 10 con. She has one sheep, but her mother has 10 sheep. Anh ta bắt được một con cá, nhưng tôi bắt được 6 con. He has caught one fish, but I have caught 6 fish. Con ngỗng này đang tìm mẹ nó, hai con ngỗng này bị lạc nhau. The goose is looking his mother. These two goose are getting lost. Bàn chân phải của tôi bị sưng, nhưng bàn chân của họ cũng bị sưng. My right foot is swollen. Their feet are swollen too.